Các bạn nhìn hình ảnh này có quen không? Ở đây thì chắc hẳn là không nói các bạn cũng đã biết là đâu rồi. Ở đây chính là Hồ Hoàn Kiếm ở ngay bên phía tay phải quý vị và các bạn. Chắc chắn bạn nào mà đến Hà Nội một lần thì các bạn cũng đã đến Hồ Hoàn Kiếm này rồi. Và không thể không ghé qua cái khu phố cổ của Hà Nội. Bởi vì là ở đó các bạn sẽ nhìn được những cái nét văn hóa, các bạn kiếm tìm được những cái nét xưa cũ của người Hà Nội thông qua cái khu phố cổ. Và nói đến ẩm thực thì phố cổ là một nơi tuyệt vời để chúng ta khám phá. Mặc dù là khu phố nó không quá rộng, nhưng mà để khám phá hết được ẩm thực của Hà Nội trong khu phố cổ đó là cả một quãng thời gian dài. Tí nữa thì mình sẽ dẫn các bạn đến một trong những quán phở cực kỳ là đặc biệt luôn. Nó không phải là đặc biệt ở chỗ là nó ăn rất ngon, hay nó không đặc biệt ở chỗ quán nó rất sang trọng, mà nó đặc biệt ở cái nét văn hóa mà các bạn có thể nhìn thấy của người Hà Nội xưa. Ẩm thực phố cổ luôn là thứ mà chúng ta phải khám phá, kiếm tìm hoài không hết. Đa dạng và phong phú. Chúng ta luôn có trong mình những địa điểm ăn uống hợp khẩu vị, ngon, giá cả phải chăng. Đó là những yếu tố không thể thiếu của bất kỳ những người yêu ẩm thực nào. Nhưng đôi khi điều đó không phải là tất cả, mà có khi chúng ta tìm đến ẩm thực phố cổ là để thưởng thức hương vị bình yên, tránh xa sự ồn ào náo nhiệt nơi thị thành. Nhiều người lại tìm cho mình nét hoài cổ, những gì còn sót lại của một Hà Nội xưa cũ. Nếu bạn đã từng nghe nói đến cuộc sống của người gốc phố cổ, thì bạn cũng đã từng nghe nói đến cuộc sống chật chội đến nghẹt thở của họ. Đây là phố Tố Tịnh này, là con phố mà có cái cửa hàng, cái quán phở ngày hôm nay mà mình muốn giới thiệu đến các bạn. Cái phố này thì đặc trưng là bán những đồ sơn son thép vàng. Đây thưa quý vị và các bạn, đây chúng ta đã đến, đây là con ngõ nhỏ này, trước mặt quý vị và các bạn là con ngõ nhỏ. Trong này thì các bạn có thể thấy trên kia là có biển khách sạn Harley Hostel, nhưng mà phía dưới thì là Long Phương mì phở xào. Thì hôm nay chúng ta sẽ vào quán ở trong này để chúng ta cùng nhau khám phá tại sao mà mình nói nó là đặc biệt, mà đặc biệt là như thế nào các bạn nhé. Quán nhỏ bí mật này nằm sâu như chốn trong ngõ 16 Tố Tịnh. Quán ăn dường như chỉ bán cho người quen. Với con ngõ chật hẹp cùng với ánh sáng của đèn được duy trì ở mức cần thiết, đôi khi đến mức buồn tẻ, phần nào cũng làm cho bạn cảm giác như được trở về không gian xưa cũ của người Hà Nội. Đây là cái nước gì? Nước bột để cho nó sạch. Trong nhà con bé kia con mì sò bò ấy, đúng không? Chị làm 35 rồi. Chị bán ngoài đường xong là chị vào trong nhà cho khách vào trong nhà. Trước là chị bán ở ngoài kia hả? Thế chị vào trong này được bao lâu rồi? Chị vào trong này được 15 năm rồi. Thế là đây là nhà mình luôn hay Nhà mình, nhà chị. Tức là ngày xưa chị cũng bán ngoài, không có tiền thuê nhà. Không, người ta không cho thuê. thế à? Bây giờ chị cho khách vào trong nhà. Chị ơi, thế chuyển vào trong này bán chị có thấy nó khó khăn gì hơn so với cả bên ngoài kia không? Cũng hơi chật, nhưng mà được cái khách cũng nhiệt tình. Khách ăn nếu mà cảm thấy ngon thì người ta sẽ người lọ giới thiệu người kia. Còn bây giờ quảng cáo nhiều mà làm ăn mà không ra gì, khách không ăn gì thì chị thì biết là có người ta ăn thì người ta lại quay lại là chị biết là mình chiếm được lòng khách là được. Khách của chị đa phần là bao nhiêu % là khách quen này? Nhiều lắm, chị tại vì chị bán mấy chục năm rồi. Em thấy anh có giao hàng đi thì là nhà mình ở đây có nhận ship hả chị? Ship nhưng mà chị toàn ship miễn phí, nhưng mà quanh đây thôi, nếu mà xa không ship. Thế ạ? Vâng. Còn đâu hầu như gọi trên Foodie. Tức là người ta đến đây người ta gọi, người đến đây lấy hàng. Thế bây giờ em quay cho chị sau hôm nay thì người ta đặt hàng nhiều, chị có phục vụ? Trời ơi, vừa phải.
Cố gắng thôi em ạ. Vì cuộc sống mà em, vì cuộc sống thôi. Chị bán hàng 30 năm, mấy chục năm như thế, chị có bao giờ chị chán thì muốn đổi nghề không? Chị không, cuộc sống của chị nó gắn liền đấy rồi em ạ. Đợi cô tí, của con là mì xào không giá đúng không? Xào bò đúng không? Ở đây là chị bán những món gì hả chị? Chị bán nhiều món lắm. Long ơi, đóng cái này vào hộp cho con bé ở trong kia. Chị bán nhiều món miến xào, phở xào, mì xào giòn, cháo, xôi rán, trứng đánh ốc, ốc trần. Thế là trong số những cái món đấy thì những món nào là chị bán nó nhiều người ta gọi nhất hả chị? Xôi rán và mì xào giòn, cả phở xào giòn. Chị có thể chị nói cho em giá thành từng món để cho khán giả biết được không? Phở thì chị lấy 40, miến xào 40. Vâng. Nói chung là 40. Còn tùy từng lượng khách ăn như thế nào, thức ăn như nào. Ở đây có nhiều món trứng kho, thịt kho, lạc sườn, pate, ruốc. Đấy là đồ ăn để ăn xôi. Sau khi mà ở ngoài đường thu vào trong nhà. Vâng. Ở dưới nhà chị dồn hết lên sinh hoạt lên tầng 2, tầng dưới để bán hàng. Cuộc sống của đôi vợ chồng này chỉ xoay quanh một gian hàng và một gác xếp nhỏ. Căn gác xếp nhỏ chật hẹp nhưng lại là chốn bình yên để nghỉ ngơi sau giờ phút bán hàng mệt mỏi. Bây giờ coi như có mấy mét vuông này mà 4 người mà lại trong đó 2 thằng con trai lớn này thì nó nhiều cái nó phức tạp lắm. Cuộc sống lẫn sinh hoạt coi như riêng tư đều phức tạp. Vâng. Đấy, nên là coi như nó đều là nhưng mà mình vẫn phải chấp nhận và khắc phục thôi chứ còn để mà nói là khó khăn thì khó khăn vô cùng. Ví dụ như là mình sinh hoạt riêng tư chẳng hạn. Cái thứ hai là cái vấn đề coi như là sinh hoạt về trong cuộc sống ăn ngủ đi lại chung là ở trong một cái không gian nhỏ này thì nó đều là phức tạp hết. Hai vợ chồng cũng chưa phải là già lắm. Vâng. Cái sinh hoạt coi như riêng tư nó phức tạp lắm. Tất cả mọi cái đều phải giữ ý giữ tứ rồi từng ly từng tí một chứ. Đấy thì nó là cái khó khăn đầu tiên và coi như cái khó khăn bức xúc nhất trong cuộc sống coi như chật chội này. Ôi rồi trong cuộc sống thì bây giờ kỷ niệm buồn nhất thì bây giờ đến thời điểm này chỉ có lúc mà bắt đầu coi như là mình đang bán hàng ở ngoài đường ấy, cửa hàng cửa hiệu đàng hoàng khách khứa đầy đủ mà tự nhiên bị coi đòi nhà thì mà coi như mình lúc đó mình cũng coi như là hụt hẫng chẳng biết đi đâu về đâu, chả biết làm gì. Nhưng mà may là được cái là ông trời cũng run rủi thì coi như là mình coi như là cũng tiếp tục với công việc và yêu nghề thì đâm ra là mình vào trong này thì khách hàng họ cũng coi như là yêu mến, đâm ra là cũng có lượng khách tồn tại đến bây giờ. Đấy là cái kỷ niệm quý báu nhất trong cuộc đời coi như là bán hàng. Vâng, cái lúc đấy chắc anh chị cũng khó khăn lắm đúng không? Khó khăn lắm bởi vì con cái lúc đấy còn nhỏ. Mà coi như là công việc thì không ổn định, bấp bênh. Mà coi lúc đấy thì coi như là mình coi như là tự nhiên bị đòi nhà này, chả biết là làm gì mà chả biết đi đâu cả, về đâu mà coi như thì đâm ra là cái kỷ niệm đấy là nó là buồn nhất trong cuộc đời bán hàng. Bọn em là sinh viên hả? Bọn em năm nay lớp 12. Em ăn từ năm lớp 9, năm cấp 2. Đồ ăn đây rất là ổn và bác ấy làm rất ngon. Mì làm rất là nước sốt rất ngọt và bác ấy có công thức riêng. Thế em thường ăn ở đây là món gì? Em ăn mì xào bò với xôi gà. Nơi sinh hoạt chính ở tầng 1 được sử dụng triệt để cho các nhu cầu của cuộc sống. Ngày thì dọn giường, kê bàn ghế bán hàng, tối lại mang giường chiếu ra ngủ. Nào bây giờ chúng ta cùng xem là trong bát phở xào này của chị thì có những cái món gì nhá. Ở trong này là theo đi cây thấy đầu tiên là cật này, tương đối là nhiều cật này. Ở đây là tim, đây là một miếng tim này, tim cắt nhỏ và dài. Trên này là hành tây, rau thơm. Đây là hành tây này, có cà chua này, rất là nhiều hành, cần, đây là cần này. Và dưới cùng là một lớp phở xào. Phở xào đây chúng ta thấy là nó có cái xém cạnh, chay xém cạnh và nó đóng thành một miếng này, trông cũng tương đối là bắt mắt. Ngoài ra thì những cái gia giảm thêm thì ở đây có giấm này, ớt, su hào muối. Ăn tim rất là ngon. Ăn đến phở thì rất là vừa vị.
Ăn phở này, cái phần bên ngoài được rán này, ăn nó giòn. Khi nhai đến phở bên trong thì nó mềm và cái hương vị nó vừa, nó không bị đậm mà cũng không nhạt. Ăn có một cái cảm nhận là cái mùi thơm, có cái mùi thơm của phở. Rất là ngon. Ăn kèm miếng cật này mà. Ăn phở thì nó mềm mềm, khi mà ăn cật vào lại sật sật. Tim này cắt nhỏ và dài. Ngon đấy. Bát này là có giá là 40.000 đồng. Hành tây này. Wow, tương ớt ở đây rất là cay nhé các bạn nhé. Các bạn để ý khi mà cho tương ớt vào, rất cay luôn đấy. Phở xào ở đây thì tương đối ngon đấy các bạn ạ. Theo mình đánh giá là như vậy. Tuy nhiên thì đấy không phải là cái chính mà mình sẽ còn quay lại đây. Mình quay lại đây mỗi khi mà mình cảm thấy là nó cần cái sự yên tĩnh, cần cái sự trầm lắng, và mình muốn tránh xa một chút cái sự ồn ào của phố thị xung quanh thì mình sẽ vào đây. Và thực sự là phở ở đây mình ăn mình thấy rất dễ ăn. Còn các bạn thì sao? Các bạn có muốn khám phá những quán phở như vậy không? Đó là quyền quyết định của các bạn. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Các bạn đừng quên ấn like, đăng ký và chia sẻ video để xem nhiều video hơn từ Hà Nội Food. Xin chào. Em ăn món mì xào tim bầu dục. Em ăn ở đây cũng được tầm 2 năm. Cảm nhận của em món này thì ở đây cô cho khá là đầy đặn, ăn rất là no và ngon nữa. Đặc biệt là mấy món tim bầu dục này, dạng tim bầu dục này thì thường là rất là ít chỗ làm theo kiểu mình bây giờ thường là toàn làm các món xào bò. Cô nêm gia vị rất là vừa, và ở đây đặc biệt là món mì xào đỏ